Xin chào mọi người, cùng nấu ăn sáng rồi. Xin chào mọi người, cùng nấu ăn để mang đi làm với mình nhé. Sáng nay mình sẽ luộc rau dền nha mọi người. Hồi nãy nước sôi thì mình đã bỏ rau dền vào. Trước đó thì mình đã bỏ một ít muối để cho nó xanh rau, để rau không bị đen. Rau đã chín thì mình sẽ vớt ra mọi người. Món thứ hai là chả cá ba sa nướng nha mọi người. Vì ở đây mình hạn chế ăn dầu thì mình sẽ bật chế độ là nướng nha mọi người. Nướng, sau đó mình sẽ bỏ vào, mình nướng thôi chứ mình không có chiên nha mọi người. Để chảo nóng thì mình sẽ bỏ chả cá vào. Chảo đã nóng thì mình sẽ bỏ chả cá ba sa vào nha mọi người. Thì bắt đầu mình bỏ vào với lại gan. Hộp cơm trưa của mình thì đã có cơm này, giờ mình sẽ bỏ rau vào nhé. Nhiều rau vào.